không nhá. Biết baby Lucy. Đây, chị sẽ hỏi lấy sự chu ra. Lấy sự chu. Đấy. Đây, đúng rồi. Đây. Lấy sự chu. Gái. Baby. Lấy sự chi. Lucy. Con khoanh đóng cái chữ này. Thì mẹ sẽ đọc các tên trong nhân hình như là cái này. Cô còn hành gì thế? Đây này, listen. Đây cũng phải. Này. Mary. Đúng rồi. Linh. Cái gì? Linh. Cái gì? Là Linh. Lucy á? vâng. Lucy à? Nam. Mình á? đây rồi. Đây. Áo nào. Tôi gõ đầu. Nào, đây. Minh. Đây, con gái à? Dạ. Linh. Sao? Mai á? Mai. Sau đây chỉ có các nhân vật đấy mà bố mẹ không nói để cho bố đọc. Bài mới học rồi. Mother. Và Asa. Mother là gì? Brother. Sister. Mommy. My sleep. Cái gì? Yeah. Bây giờ. Who sleep? Who sits? Who sit? Who this? Như vậy à? Who? Mẹ ơi như vậy á? Mẹ ơi như vậy á? Who? This. This? Who's this? Mẹ ơi, cô bảo là tiếng Anh lớp bạn. Mà rất tham. Bị yêu bóng đấy. Nhớ chị ấy. Em này người yêu. Đâu. Nó lại. Người yêu chị. Người yêu chị bên này. Người yêu chị. Hai con bánh mát. Đây là người yêu chị đây này. Người yêu chị đây này. Đây là tình hôn nhân của bố này. Mẹ ơi, bông chị bảo là bố chưa là hôn nhân của con. Bố tiên của mẹ hiền hít. Đưa mẹ vào nó mà thử hít. Mẹ ơi, chị bông chị bảo Zalo của bố Tuyên trong Zalo mẹ là hiền hít. Chị bông chị bảo vậy.